Phải akhar chăm cà thà glau cà thà yêu cộng. Cà thà yêu cộng. Nấy cà thà yêu cộng mà ya em trời đơm sang u ráng a khăn trăm hô con nuôi yêu nì cao cà lạ trời cà mê hà luôn clon cao cao thì thâu a khăn trăm ô yêu nắn cao khinh nào bài cà lạ ta la angan ja karo ta la to pa play yaru trai hư thau trai pai akhan cham pa lai trai pai akhan cham ti cham pa ka video kamei phom kamei ti hau ha chan o pa lai kamei to rbah karo hàn luôn phía đơm sông pô prong hai lai và tàu bìa hàn luôn ngã cụ sông pô li cao tì pô trồng hàn luôn hai clong phía đơm sông giang là bằng hai lai và tàu bìa clong bay và trồng tì pô lầy ca clong hâu ca chập ca rô nê bần nuôi yêu cầu mà giá trời đơm sông sao răng tì bà anh ạ trời a khăn chăm hù yêu nê hư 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 tọ bà play hà lây hư ta cổ bì mô bò ra mê bà chớ nê bần nuôi yêu cầu mà giá trời đơm tánh sao răng tì hô pa anna trai o a khan cham hu yau ni nyo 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 ala bai ra lo nyo nao klang ka pao ka orang ne pon noi yêu cầu ma ya khon trai dam song orang a khan cham hu yau ni khon kau khon ta la khon trai con cà mê, con hà luân, con clon, con cao tọ ngập cụ, con cao bố nhu nao mà en, con tờ lạ nao sang về, con tờ lạ nao tom ông cụ, con trầy ngập ra lô cụ xem, mị va thao thần thuân con trời con cà mê nao ngắt hàm mâu mến con cà mê thì hâu bra băng ô con hà luân tỏ bạ nà cờ bà rí ủ rạ nế con hà luân nao ngắt áp bạ cà ủ ràng con clong rạ bạ rạ bước rạ lô lý cao thì bố yếu tổng con clon hai nấy bần nuôi yêu cầu mà giá trẻ đơm xong là lô u răng thì bác anh nạ trẻ a khăn chăm hù yêu nì con hư mai mưng hà lây con hư tọ bác phẩm bần răng hai phẩm bà rị nấy bà nói yêu cầu mà giá trẻ đôm ta ra lô u ráng thì hô bà anh ạ trẻ ô a khăn chăm hù yêu nì con nhu tổ bà a ta mai cả à con nhu nào hoa hai
cơ rây mừng tì con câu con tà lá con rầy con nhú a khăn chăm tỏ hô bà nó tập bò krung u rang bà đăng chẳng yếu a khăn con rầy bà nó tập bò bà nó hư tỏ a xích bà nó hư yếu nào bậy tập bò hư tập bò bóc lá tập bò con hư thì thao a tật chăm ô.